Hi, xin chào tất cả anh em. Hôm nay thì mình sẽ lên hình cho anh em một chiếc xe đạp đến từ thương hiệu hàng đầu tại Trung Quốc. Và đây là thương hiệu đến từ XDS. Với một chiếc xe đạp đua ở trong tầm phân khúc 15 triệu. Và anh em sẽ có một chiếc khung nhôm bản dẹt. Anh em sẽ có thêm một bộ tay lắc. Và anh em sẽ có một bộ phanh dầu. Và anh em sẽ có một chiếc khung với trục bút luôn anh em nhé. Đùi đĩa thì trục rỗng nữa. Cụ thể hơn chiếc xe này như thế nào thì mời anh em cùng mình tìm hiểu chi tiết hơn ở trong video này nhé. Với mã sản phẩm XDS RS360, chiếc xe đạp được ra mắt vào đầu năm 2024 và đã có mặt tại Epic Bike. Hôm nay thì mình sẽ lên hình và chi tiết cho anh em về cấu hình cụ thể hơn về chiếc xe đạp này nhé. Với XDS là một trong những thương hiệu lớn nhất tại thị trường Trung Quốc và nó đã là một thương hiệu có góp mặt tại một kỳ Thế vận hội thể thao lớn nhất trên thế giới, đó chính là Olympic. Chúng ta có một chiếc khung đến từ nhà XDS là khung hợp kim nhôm X6. X6 là thương hiệu hợp kim nhôm độc quyền của XDS các bạn nhé. Nó có một cái chất khung siêu nhẹ, cho chúng ta một trọng lượng siêu nhẹ. Nhưng cái độ cứng của chiếc xe thì nó lại càng cứng hơn. Với độ cứng được hãng công bố là cứng hơn so với cả các cái dòng nhôm thông thường như 6061 là khoảng tầm 30 đến 40% các bạn nhé. Chúng ta có một cái khung nhôm bản dẹt như thế này. Đây, các bạn có thể thấy thì nó bản dẹt thoáng khí động học. Và chúng ta có thể thấy rằng thì hãng đã xử lý cho chúng ta cái mối hàn ở những cái vị trí như thế này. Nó rất là đẹp rồi. Không hề lộ mối hàn các bạn nhé. Đó. Mình rất là thích những cái chiếc xe đua mà có cái gióng khung mà nó ngang như thế này. Nó giúp cho cái chiếc xe của chúng ta nó khỏe khoắn hơn rất là nhiều. Chúng ta có một cọc yên dẹt này. Đó. Chúng ta có một bộ ghi đông cá mập này các bạn này. Cọc yên và ghi đông đều là của hãng Branta nhé các bạn nhé. Branta là hãng phụ tùng độc quyền của XDS và sẽ được kết hợp trên rất là nhiều những chiếc xe XDS khác nhau. Chúng ta có một cái phần nước sơn như thế này. Đây các bạn có thể thấy là sơn lì tĩnh điện 3 lớp. Và đợt này thì XDS rất là hay có cái kiểu thiết kế như thế này. Đây, nó chia cái phần sơn của các bạn ra làm hai phần này. Đó. Và chúng ta thấy rằng là cái phần nửa trên này là màu bạc và phần nửa dưới này là màu đen. Đấy. Trông nó rất là độc đáo. Cái phần tem này của chúng ta là cái phần tem phản quang các bạn nhé. Đó. Đây. Tem này tuy nhiên là tem dán. Thế nhưng mà cái phần tem mình thấy khá là đẹp. Đó. Chúng ta có một cái phần đặc biệt nữa. Vào năm 2024 này thì toàn bộ xe đua nhà XDS đã có chứng chỉ của UCI, là một trong những chứng chỉ vô cùng uy tín trong cái ngành xe đạp các bạn nhé. Chứng nhận là khung chất lượng cao đến từ XDS các bạn nhé. Đấy, khi mà những cái chiếc xe của chúng ta có cái chứng chỉ này thì các bạn cứ yên tâm về cái chất lượng khung sườn và cả về chất lượng của thương hiệu nữa các bạn nhé. Chúng ta tìm hiểu tiếp nhé.
Ngay như cái phần đầu của video mà mình đã nói thì XDS RS 360 đã được trang bị phanh dầu. Đây, chúng ta có thể thấy ở cái phần dưới này chúng ta có một củ phanh dầu này các bạn này. Đấy, củ phanh dầu các bạn nhé. Đây, dây phanh dầu luôn này. Đó. Và phía trên này thì chúng ta là tay lắc Granite. Như các bạn thấy thì tay lắc Granite này đang được sử dụng là tay phanh cơ các bạn nhé. Đây là tay cơ này. Đây, và có dây phanh cơ ở trong này. Thế nhưng mà phía dưới này của chúng ta lại là củ dầu. Thế tại sao nó lại có cái sự kết hợp được giữa cơ và dầu như vậy? Thì nó sẽ phải thông qua một cái piston được giấu gọn gàng ở bên trong phần dây cuốn như thế này. Đây, sẽ có một cái piston chuyển đổi. Đây là một bộ chuyển đổi từ phanh cơ sang phanh dầu các bạn nhé. Đó. Bóp cũng rất là nhẹ luôn. Đó, bóp cực kỳ nhẹ. Và đây là một cái kiểu thiết kế mình đánh giá là nó rất là hay. Nó tiết kiệm chi phí cho chúng ta. Nó tiết kiệm được cho chúng ta khá nhiều đấy. Nếu như chúng ta muốn lắp một bộ phanh dầu thì chắc chắn là các bạn sẽ phải đầu tư một chiếc xe rất là đắt tiền, có thể là lên đến 30 đến 40 triệu đồng. Nhưng với một cái chiếc xe đến từ nhà XDS chỉ với 15 triệu đồng thôi mà chúng ta đã có một bộ phanh dầu như thế này rồi. Chúng ta biết rằng là phanh dầu nó rất là bền và nó rất là ăn. Cái ăn ấy, cái chất lượng phanh ấy nó rất là quan trọng cho một chiếc xe đạp đua. Mình phải khẳng định với bạn là nếu như phanh đĩa của xe đạp đua mà dùng là phanh đĩa cơ thì nó chỉ được khoảng tầm năm đầu thôi. Nó sẽ không ăn nữa vào những cái năm thứ hai. Sau đó thì cái bộ phanh cơ này, cái bộ phanh dầu này thì nó lại khắc phục được cái điều đó. Nó rất là ăn. Và sau này thì chúng ta chỉ cần thay cái má phanh này đi thôi. Đó, thủy lực mà, cái lực của phanh ấy nó rất là lớn. Nó lớn hơn rất nhiều so với cả phanh cơ các bạn nhé. Trên cái khung của XDS RS 360 này mình cũng vô cùng là thích một cái điểm nữa. Ở trên chiếc khung của chúng ta đó chính là cái trục bút như thế này. Đây là một cái phần trục bút nhé các bạn nhé. Chúng ta đã từng nghe về trục bút ở đâu đó rồi. Thì hôm nay mình xin được nói cụ thể hơn một chút. Trục bút nó là một cái loại trục mà được nâng cấp từ trục cày quai thông thường, hay còn gọi là cái trục tháo mở nhanh đấy. Thì nó được nâng cấp từ cái trục đấy lên. Và đây, các bạn có thể nhìn sang cái phần vế bên này thì chúng ta có thể thấy là một cái trục đây như thế này. Đây là dùng lục giác bạn nhé. Chúng ta phải dùng lục giác để mới có thể tháo ra được. Đấy. Thì cái nhược điểm của trục tháo mở nhanh thông thường của chúng ta là nó chỉ có một cái quai đây thôi. Và bật ra cái là bánh nó sẽ bị tháo tung ra ngay. Thì cái trục này nó khắc phục được cái điều là khi mà chúng ta đi ấy thì nó tránh cái việc là những cái mối nguy hiểm nó sẽ đến với cái chiếc xe của bạn. Ví dụ như ai đó có thể tháo ra rất là nhanh chóng, hoặc là đi một thời gian thì cái trục cày quai thông thường nó sẽ lỏng ra. Thì cái trục bút này nó sẽ khắc phục được cái điểm đó các bạn nhé. Chúng ta cùng tìm hiểu tiếp nhé chiếc xe này nhé. Cái phần bộ số cũng là một cái phần rất là quan trọng. Chúng ta có một bộ group là Shimano Granite với 2 tầng đĩa phía trước. Và xe này thì được trang bị là 2 tầng đĩa phía trước bạn nhé. Với trục là trục rỗng rồi, trục rỗng luôn nhé. Và phía đằng sau thì chúng ta cũng có một củ đề đến từ Shimano Granite. Đó. Mình hơi tiếc một chút là cái lip này, cái bộ xích lip này thì lại không phải của nhà Shimano bạn nhé. Phần lip này nó chỉ là lip của Sugek thôi. Lip này khá là rẻ. Nó rẻ hơn rất nhiều so với lại lip của Shimano. Chính vì thế mà hãng họ cũng giảm những cái phần chi phí đi cho người sử dụng để cái giá thành nó cũng sẽ dễ dàng được tiếp cận hơn. Thì mình ở trên này cái gạt này của chúng ta cũng là gạt của Granite của Shimano nhé bạn nhé. Cái gạt này cũng khá là mắc tiền các bạn nhé. Chúng ta cùng nhau tìm hiểu thêm một chút về những cái phần chi tiết như là yên nhé. Chúng ta có một cái yên đến từ những yên Branta, có lỗ thoáng khí này. Đấy, và cái dáng yên cũng rất là đẹp. Nó kiểu dáng thể thao, nó phù hợp với cả cái kiểu dáng xe đua bạn nhé. Trên đây thì có một bộ dây cuốn này. Bộ dây cuốn này cũng khá là mắc tiền đấy. Một bộ dây cuốn khá là dày và cầm cũng cực kỳ là ma sát. Đây, cầm cũng rất là êm, rất là ma sát. Bộ dây cuốn kiểu cách điệu như thế này.
Mình thấy là hãng trang bị cũng rất là tốt. Chúng ta có một phần bánh đến từ XS là bánh 3 phân. Bánh 3 phân bạn nhé, vành 3 phân. Và chúng ta có một bộ xăm lốp là của CST. Và chúng ta có thể nghe thử một chút về cái phần cối nổ một chút nhé bạn nhé. Cối này thì mình giới thiệu một chút là cối đến từ Branta, hãng phụ tùng độc quyền của nhà XS bạn nhé. Chúng ta có thể nghe thử một chút này. Đó. Phanh khá là tốt. Cái hệ thống phanh cơ và kết hợp phanh dầu như thế này mình đánh giá rất là cao XS ở trong cái phiên bản RS360 được trong năm nay. Cái bộ cối này như thế này thì nó đã làm hài lòng được các bạn chưa? Với cái chiếc xe đạp XS RS360 đang được bán tại FX Buy thì các bạn thấy sao về chiếc xe đạp này? Và trong cái tầm phân khúc này thì mình nghĩ rằng là sẽ rất hiếm những cái chiếc xe đạp mà có một cái bộ hệ thống phanh và có một cái bộ khung này, trục bút này được trang bị cao cấp như thế này các bạn nhé. Nếu như các bạn thích chiếc xe này thì liên hệ ngay với FX Buy nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video lần sau nhé. Bye bye.